Câu chuyện ma trong thang máy bệnh viện có ma. Ngọc là một y tá thực tập tại một bệnh viện lớn trong thành phố. Hàng ngày, cô thường trực ca đêm tại tầng 12, nơi nổi tiếng là ít bệnh nhân nhưng luôn mang lại cảm giác lạnh lẽo, rờn rợn. Một đêm nọ, sau khi kiểm tra hết các phòng bệnh, Ngọc quyết định xuống căng tin tầng trệt để mua chút đồ ăn. Thang máy đã cũ và tiếng động cọt kẹt mỗi lần cửa đóng lại khiến cô rùng mình. Khi bước vào thang máy, Ngọc bấm nút tầng 1, cửa từ từ khép lại, thang máy lắc nhẹ rồi bắt đầu di chuyển. Bất chợt ở tầng 9, thang máy dừng lại mà không có ai bấm. Ngọc ngẩng lên nhìn, cửa thang máy mở ra. Trước mắt cô là một người phụ nữ mặc áo bệnh nhân, tóc dài che gần hết khuôn mặt. Người phụ nữ đứng lặng, không bước vào, cũng không nói gì. Ngọc bối rối, chị muốn đi đâu? Người phụ nữ không trả lời, chỉ từ từ ngẩng đầu lên, để lộ khuôn mặt nhợt nhạt và đôi mắt trũng sâu. Cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng, Ngọc lập tức bấm nút đóng cửa. Nhưng dù cô nhấn thế nào, cửa vẫn không khép lại. Người phụ nữ bắt đầu bước từng bước chậm rãi vào thang máy. Ngọc lùi lại, cố ép mình bình tĩnh. Khi người phụ nữ đứng đối diện, cô bất chợt nhận ra đôi chân của bà ta không chạm đất. Thang máy đột ngột tắt đèn. Cả không gian chìm trong bóng tối, chỉ còn tiếng thở dồn dập của Ngọc và tiếng cười khe khẽ, lạnh lùng vang lên. Cô đang thay thế vị trí của tôi, đúng không? Ngọc cứng người, không thể thốt lên lời. Khi đèn bật sáng trở lại, thang máy đã ở tầng 1. Nhưng người phụ nữ biến mất, không để lại dấu vết nào. Ngọc lao ra khỏi thang máy, lòng đầy hoang mang. Cô chạy tới phòng trực để hỏi về người phụ nữ đó. Một y tá lớn tuổi nghe xong chỉ trầm ngâm. Cô gái đó là bệnh nhân ung thư, từng tự tử trong thang máy vì không chịu nổi đau đớn. Chuyện này đã xảy ra 10 năm trước. Từ đêm đó, Ngọc không bao giờ dám đi thang máy một mình. Nhưng cô luôn cảm giác ánh mắt lạnh lẽo của ai đó đang dõi theo mỗi khi làm việc khuya. Sau sự gặp gỡ rùng rợn với người phụ nữ trong thang máy, Ngọc vẫn không dám đi thang máy một mình vào ban đêm. Tuy nhiên, cô không thể ngờ rằng nỗi sợ hãi đó sẽ lại quay trở lại một cách tồi tệ hơn. Một đêm khuya, Ngọc nhận nhiệm vụ trực tại phòng hồi sức cấp cứu. Một bệnh nhân nam, khoảng 50 tuổi, được đưa vào sau một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Dù bác sĩ đã cố gắng cứu chữa, tình trạng của anh rất xấu và cuối cùng anh ta qua đời trong đêm. Sau khi xác nhận cái chết của bệnh nhân, Ngọc xuống phòng thang máy để về nhà, cảm thấy mệt mỏi và kiệt sức. Cô bước vào thang máy, bấm nút tầng 1. Nhưng ngay khi cửa đóng lại, một cơn gió lạnh lẽo thổi vào người cô, làm Ngọc rùng mình. Cô nhắm mắt lại, tưởng tượng về một giấc ngủ ngon, nhưng rồi một giọng nói yếu ớt vang lên. Xin cô, đừng bỏ tôi lại. Ngọc mở mắt, giật mình nhìn xung quanh. Thang máy vẫn đang di chuyển, nhưng không có ai bên cạnh. Cô hoang mang, cố xua đi cảm giác kỳ lạ và nhấn nút tầng 1 một lần nữa. Nhưng khi nhìn xuống, cô bất ngờ thấy đôi giày của bệnh nhân nam, giống hệt như đôi anh ta đã mang khi nhập viện, đang ở ngay dưới chân mình. Ngọc hít một hơi sâu, định bấm nút dừng thang máy, nhưng lúc đó cửa thang máy mở ra. Trước mặt cô là một bóng người mờ nhạt, tóc rối bù, khuôn mặt nhợt nhạt. Chính là bệnh nhân đã chết. Anh ta đứng im lặng, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào Ngọc. Cô không thể cử động, tim đập thình thịch. Bệnh nhân nói giọng yếu ớt, cô sẽ không thể thoát được đâu. Khi Ngọc cố gắng hét lên, cửa thang máy đột ngột đóng lại và tất cả trở lại im lặng. Cô thở hổn hển, vội vã bấm nút tầng 1 và khi cửa mở lần nữa, bóng ma của bệnh nhân đã biến mất. Sáng hôm sau, Ngọc nghe nói rằng thi thể của bệnh nhân đã được chuyển đi, nhưng một điều kỳ lạ đã xảy ra. Trong phòng bệnh, tất cả các thiết bị y tế đã ngừng hoạt động, dù không ai chạm vào chúng. Ngọc không dám quay lại thang máy nữa. Cô cảm nhận rõ ràng rằng bóng ma của bệnh nhân vẫn luôn dõi theo mình.